Vòng lặp thông tin trong giới PC ngày càng nghiêm trọng. Hôm nay, tôi sẽ mổ xẻ mấy hãng sản xuất màn hình một chút. Tôi không nhằm vào riêng hãng nào cả, mà là tất cả bọn họ. Thực tế, phần lớn các hãng màn hình hiện nay đều rất tệ. Họ liên tục đánh lừa người tiêu dùng. Nghe tôi nói vậy xong, bạn thử ngẫm lại xem, liệu mình có từng bị lừa chưa? Người không dành máy tính, khi chọn màn hình, sẽ chỉ để ý đến tần số quét và độ phân giải. Còn người có kinh nghiệm thì sẽ quan tâm hơn đến loại tấm nền và tốc độ phản hồi. Giờ tôi hỏi bạn một câu rất thẳng thắn và không dễ né tránh. Hai chiếc màn hình, giá ngang nhau. Bạn là một game thủ đam mê eSports, bạn chọn bên trái, Sony hay bên phải AOC? Khoan trả lời, hãy nghĩ kỹ trước khi bình luận nhé. Ok, đáp án đúng, chọn Sony bên trái. Bạn không phục đúng không? Điều này rất bình thường. Vì khi nhìn vào, cái bên trái nhỏ hơn, độ phân giải thấp hơn, tần số quét cũng thấp hơn, ngoại hình thì chán, nhìn qua thì đúng là thời IQ. Nhưng nếu chỉ xét hiệu năng chơi game, thì tấm nền TN bên trái hoàn toàn có thể đè bẹp IPS bên phải. Bạn hãy xem qua đoạn test video này nhé. Màn hình tần số quét 240Hz, quá cao rồi đúng không? Sản phẩm mơ ước của không ít người đấy. Nhưng nếu bạn lấy cái đó ra chơi game mà vẫn cảm thấy khó chịu, thì chính là do hiện tượng bóng mờ, lưu ảnh. Đây là yếu tố ảnh hưởng cực kỳ lớn đến trải nghiệm chơi game. Ngắm tăm mờ, nhuề, kéo bóng, bạn còn bắn chính xác nổi không? Zoom gần thì thấy rõ, slow motion còn rõ hơn nữa. Vậy nên, việc mù quáng chạy theo tần số quét cao không thể cứu vãn được một màn hình có tốc độ phản hồi chậm. Đây là một giới hạn sinh lý học của mắt người. Các hãng màn hình lại thường quảng cáo kiểu 1 ms nhưng đó là con số fake được tạo ra bằng cách tăng áp, bù tín hiệu. Kiểu như, muốn tăng đạm trong sữa nên trộn thêm melamin, tăng áp thì điểm ảnh hoạt động không ổn định, nên hiện tượng bóng mờ, lưu ảnh còn rõ hơn nữa. Vì sao tôi nói các hãng màn hình rất gian? Vì họ liên tục đánh lạc hướng người tiêu dùng. Tôi dẫn chứng từ trang web chính thức của LG tại Việt Nam, một chiếc màn hình IPS được giới thiệu rất rõ ràng. Ngay trang đầu tiên, LG đã nhấn mạnh có dấu sao chú thích về tốc độ phản hồi. Trên đó, tốc độ phản hồi được đặt trước cả tần số quét, hoàn toàn trùng khớp với luận điểm của tôi. Câu từ không hề tránh né. IPS 1ms sánh ngang với TN, mang lại trải nghiệm chơi game mới mẻ với ít bóng mờ và độ phản hồi nhanh nhất. Thương hiệu và sản phẩm của LG thì không cần bàn, tôi chỉ lấy ví dụ để chứng minh. Tôi biết nhiều bạn vẫn chưa tin, có người nghĩ tôi chỉ đang chém gió cho vui, nói chuyện kiểu bốc phét không căn cứ. Nhưng đến đây, bạn bắt đầu thấy rõ vấn đề rồi chứ. Giờ thì nhìn lại các hãng màn hình xem, họ đặt ngoại hình lên hàng đầu hoặc tâng bốc tần số quét lên tận mây xanh, nhưng khi đến tốc độ phản hồi, hoặc là nói mơ hồ, hoặc giấu biệt đi. Ví dụ, mã màn hình AOC này, ở trên ghi nhanh đến mức không có bóng, ở dưới lại chèn chữ nhỏ, giảm bóng mơ, còn mã SKC nói là trang bị chip, tối ưu thuật toán, cải thiện phản hồi giá 1ms. Nghe thì hoành tráng, nhưng toàn là Mỹ từ đánh bóng thông số. Tóm lại, nếu bạn là một game thủ nghiêm túc, hãy tỉnh táo hơn, đừng để bị cuốn vào vòng xoáy 144Hz, 165Hz, 240Hz mà quên mất yếu tố cốt lõi, thời gian phản hồi thực tế và tấm nền. Nó mới quyết định bạn có bắn trúng hay bắn hụt trong một pha 1 vs 1 căng não. Nói thật nhé, những loại màn hình tương tự thì cái chip này hãng nào cũng có. Bạn thử kiểm tra lại xem màn hình của bạn có chức năng gọi là OD không? Nhiều khả năng là có, chỉ khác cái tên gọi một chút thôi, chứ bản chất thì y chang nhau. Kiểu nói này vô nghĩa, y như việc tôi bán cho bạn một cái máy tính, rồi lên giọng, ê, cái cây này có nước nguồn đấy nha, thì quá là thừa thái rồi. Tất nhiên, tôi phải công nhận rằng cả hai sản phẩm kia đều là hàng tốt, tôi chỉ muốn phê phán cách mà họ quảng cáo, mang tính đánh lạc hướng. Hành vi như vậy, theo tôi là không hay, nó dễ gây hiểu lầm cho người tiêu dùng, còn việc đó là cố ý hay vô tình thì tôi không dám khẳng định. Cũng chính vì thế, tại sao bây giờ lại có luật quảng cáo nghiêm ngặt như vậy, ví dụ như cấm dùng các từ kiểu tốt nhất, mạnh nhất, tuyệt đối, chính là để ngăn chặn những gian thương lươn lẹo, và đấy, mới chỉ nói đến mấy hãng, còn được xem là chính quy, còn những hãng không đàng hoàng, thôi, bạn cứ tự tưởng tượng đi, chắc còn hài hước hơn cả phim cung đấu. Cho nên tôi mới nói, nhiều hãng sản xuất màn hình không hề thật thà, quảng cáo thì tù mù, khoa trương, khác một trời một vực ở các thị trường khác nhau. Bạn chỉ cần lên Google, check thử cùng một mẫu sản phẩm ở trang quốc tế với trang trong nước, họ viết khác hoàn toàn. Chính vì thế, tôi rất phản cảm với kiểu tư tưởng ủng hộ thương hiệu và doanh nghiệp nội địa một cách mù quáng. Bạn xem họ như người nhà, còn họ lại xem bạn như con gà để vặt lông, nghe có đau không? Phần tiếp theo, chúng ta sẽ nói về tần số quét. Trước đó, có một bình luận khá hay nhắc đến chuyện tần số quét gốc, thế là tôi tự đi tìm hiểu xem hiện giờ trên thị trường có những con màn hình nào sở hữu tần số quét gốc 180Hz. Tần số quét gốc 180Hz không phải ép xung từ tần số thấp hơn. Điểm này cực kỳ quan trọng vì thực tế, đa số màn hình 165Hz, 170Hz ngoài thị trường hiện nay đều là từ 144Hz ép xung lên, có còn ép từ 120Hz lên 144Hz cơ. Mà cái kiểu ép xung tần số quét này thì sinh ra 3 vấn đề lớn.
Thứ nhất, tuổi thọ giảm rõ rệt. Chắc bạn đã từng thấy nhiều mã chỉ bán một thời gian ngắn rồi mất hút khỏi kệ hàng bởi vì họ dùng tấm nền dỏm, hàng tồn, hàng lôi rồi ép sung làm màu để có cái mà quảng cáo, kết quả bay màu sớm. Thứ hai, hiện tượng nhảy khung. Cái này tôi vẫn phải trích hình ảnh từ Sâu Y và lôi luôn cuốn sổ tay nội bộ của ấy xuất ra. VG248QG, bản tiếng Anh nhé, trong đó viết rõ ép lên 165 Hz là trạng thái không ổn định, dễ gây mất hình, giật khung, đáng lẽ không nên công khai cho các bạn xem đâu, nhưng thôi, để các bạn biết chi tiết luôn. Thứ ba, độ trễ cao hơn, giống như kéo giãn một sợi dây thun, càng kéo mạnh thì càng dễ đứt, càng kém ổn định. Ở phần trước, tôi cũng đã nói rồi, tốc độ phản hồi vốn đã yếu, ép sung thêm vào thì phản hồi còn chậm hơn, độ trễ tăng lên, đặc biệt khi chơi game tốc độ cao. Tóm lại, nhờ key 3 vấn đề của màn hình bị ép sung, tuổi thọ giảm, nhảy khung, vỡ hình, tăng độ trễ, giảm mượt, chỉ có rất ít hãng dám ghi rõ trên hộp là tần số ép sung, còn đa số mấy hãng vô danh, rẻ tiền thì toàn giấu, thậm chí ghi khống. Vậy nên, khi có bạn nhắc đến màn hình 180 Hz nguyên bản, tôi muốn nói rõ thế này, chọn được thì nên chọn loại gốc, còn nếu bạn lỡ mua là ép sung thì nên hạ tần số xuống để dùng ổn định lâu dài hơn. Video hôm nay đến đây là hết, làm ra những nội dung như thế này thật sự không dễ, nên nếu thấy hữu ích, hãy like và đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình nhé. Sự ủng hộ của bạn chính là nguồn nhiên liệu để mình đi tiếp trên hành trình chia sẻ tri thức. Nếu thấy nội dung xứng đáng, bạn cũng có thể mời mình một ly cà phê qua mã QR trên màn hình. Mình rất trân trọng từng sự đóng góp. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo, nơi chúng ta tiếp tục khám phá những công nghệ định hình tương lai.